vị thân mến, pháo hoa tượng trưng cho một khoảnh khắc giao thoa, một dấu ấn đặc biệt và ý nghĩa. Và giờ đây, quý vị hãy cùng hướng ánh nhìn lên bầu trời quê hương Giao Thủy, cùng chào đón màn trình diễn pháo hoa đặc sắc chào mừng năm mới năm 2025. Trước thềm năm mới, xin được gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, may mắn, thành công, thịnh vượng. Chúc mừng năm mới! Khoảnh khắc giao thoa của trời đất. Vâng, xin tạm biệt 2024 và cùng chào đón năm mới năm 2025. Và bầu trời Giao Thủy lúc này đây đang rực rỡ với màn trình diễn pháo hoa nghệ thuật. Tuyệt vời quá quý vị ơi! Quý vị đâu rồi quý vị ơi! Lan tỏa nguồn năng lượng này đi quý vị ơi! Chúng ta cùng lan tỏa nguồn năng lượng của mình với màn trình diễn pháo hoa rất tuyệt vời ạ! Trên bầu trời quê hương của Giao Thủy. Năm qua có lắm gian nan, ai ai cũng thấy khó khăn. Nơi xa con biết rằng mẹ chẳng đang nhiều lo lắng. Dưng dưng những lúc mẹ gọi, ngoài việc dẫn con hết lời. Lần nào mẹ cũng gắng hỏi, Tết này về không con? Tết này con sẽ về, dẫu ở đâu con cũng sẽ về. Về đêm hết chuyện kể ba nghe, đến giờ cửa vô bếp với mẹ. Tết này con sẽ về, mẹ đừng lo và chờ con nhé. Nói con hiểu Tết
của buổi tối ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng hòa mình vào những màn pháo hoa trình diễn nghệ thuật của buổi tối ngày hôm nay đang rực rỡ trên bầu trời quê hương Giao Thủy. Xin mời anh chị em nghệ sĩ chúng ta sẽ cùng di chuyển lên phía sân khấu đi. Nào, hãy lan tỏa nguồn năng lượng này nào, quý vị nào. Xuân ơi xuân đã về, tiếng chúng ta đưa mừng đón mùa xuân. Xuân ơi xuân đến rồi, cánh em về cho tình mình nào nhiên. Xuân ơi xuân đến rồi. Nào, quý vị ơi, anh chị em nghệ sĩ ơi, chúng ta cùng lên sân khấu nào. Xin mời DC anh em ơi. Nào, Giao Thủy ơi. Let's swing your body. Máu ở đâu, ở đâu? Giao Thủy ơi. Lên nào. Hey, anh em ơi. Cả nhà mình ơi. Giao Thủy ơi. Lên nào, lên nào. Lên nào. Lên nào. Lên lên. Chơi ở đâu là chơi ở đâu? Ở đây là cho ở đây. Giao Thủy đâu là Giao Thủy đâu? Giao Thủy đây là Giao Thủy đây. Tay đâu nhỉ? Đây đây, đây đây. Lên chưa nhỉ? Lên nào, lên nào. Which guy? Which way? One more time now. Tuyệt vời quá quý vị ơi. Which way? You go. Baby, boom. Hey, cả nhà mình ơi. Lên nào. Ô tô lên. Đồng chí ơi. Giao Thủy chỗ nào? Cho một lần nữa nhá. Máu ở đâu là máu ở đâu? Máu ở đây là máu ở đây. Anh Tiền đâu là anh Tiền đâu? Anh trên đây là anh trên đây. Lên. Lên nào, lên nào. Chơi lên. We go. Ladies and gentlemen, welcome to Giao Thủy tonight. Listen to the music and inside the city tonight. Tonight, we are one and we're family tonight. And somewhere now, everybody. Drink out. Mọi người ơi, ai ở Giao Thủy thì giơ tay lên chơi được không ạ? Cung cổ đâu lên mọi người ơi. Cánh tay của quý vị đâu, quý vị ơi. Sway, let's go. Hey, anh em ơi. Chị em ơi. Lên nào. Lên mạnh lên. Cả nhà mình ơi. Ô tô nữa lên. Giao Thủy đâu là Giao Thủy đâu? Giao Thủy đây là Giao Thủy đây. Ở chỗ nào là ở chỗ nào? Ở chỗ này nào, ở chỗ này. Giao Thủy đâu là Giao Thủy đâu? Giao Thủy đây là Giao Thủy đây. Chơi thế nào là chơi thế nào? Chơi hết mình là chơi hết mình. Chơi. Một lần nữa đề nghị tất cả anh chị em bước lên sân khấu. Một năm cũ đã qua và một năm mới này đến. Chúc cho tất cả chúng ta một năm mới thật là thành công và phát đạt. Anh chị em Giao Thủy ơi, hai tay trên cao nào. Ai thuộc thì hát to lên. Switch down now. Hey. Say hey. Giao Thủy. Happy New Year. Say Happy New Year. Let's go. We get the ready. Tay đâu mọi người ơi. Cánh tay của mọi người đó. Anh em bật flash lên nhá.
có yêu chưa nhỉ? Một lần nữa đề nghị tất cả anh chị em ai có điện thoại trong tay bật flash lên cho mọi người ơi. Chúng ta hãy tạo ra những cái gì sao thật là tuyệt vời tại giao thủy nào. Hey, everybody say quá. Lap. Straight. Trái, phải. Một lần nữa đề nghị tất cả mọi người bật flash lên nha mọi người ơi. Đêm nay chúng ta sẽ là những vì sao sáng nhất tại giao thủy nhá. Một lần nữa thay mặt cho toàn thể anh chị em ở đây chúc cho giao thủy chúng ta một năm mới thật là thành công và phát triển. Anh chị em đã sẵn sàng cất cánh và bay lên 2025 chưa anh chị em ơi? Lên nào! Hey, cả nhà mình ơi! Anh chị em ơi! Lên nào! Thêm một lần nữa nào! Thêm một lần nữa lên! Thêm một lần nữa thôi! Say hey, hey, hey. And it's all because of love. I say my my team. Say hey, hey, hey. And it's all because of love. I say sao thủy. And it's all because of love. Okay. Hey, nhà mình ơi. Chưa nghe thấy gì? Hô to nữa lên. Anh chị em ơi. Cô dì chú bác. Thêm một lần nữa nào. Thêm một lần nữa đi vào máu ở đâu nào? Máu ở đâu? Giao thủy đâu là giao thủy đâu? Giao thủy đây là giao thủy đây. Vui thế nào là vui thế nào? Vui thế này là vui thế này. Thế là vui chưa nhỉ? Vui hết đó là vui. Lên lên. Hô to lên. Cánh tay các bạn đâu rồi? Ladies and gentlemen, welcome to giao thủy tonight and happy birthday, happy new year. Tất cả chúng ta nha mọi người ơi. Cánh tay của tất cả mọi người đâu nhỉ? Hai tay trên cao đi nào mọi người ơi. Sway. So loud, that's right. Chứ không phải đến đây để quay phim nhá. Vâng, một khoảnh khắc rất là tuyệt vời cho buổi tối ngày hôm nay. Một lần nữa xin được thay lời cho ban tổ chức cảm ơn tới toàn thể các quý vị, những người con của quê hương giao thủy đã cùng về đây cho buổi tối ngày hôm nay để chúng ta cùng tạm biệt năm cũ năm 2024, chào đón năm mới năm 2025. Và giờ đây chương trình đã thành công tốt đẹp rồi. Xin được thay lời cho ban tổ chức một lần nữa cảm ơn và cảm ơn tới toàn thể quý vị. Một lần nữa chúc mừng tới toàn thể quý vị, chúc mừng năm mới và chúc cho quý vị cùng với gia đình một năm mới an khang và thịnh vượng. Let's do it. Hey, cả nhà mình ơi, hô to lên. Chưa nghe thấy gì? Giao thủy mình ơi, thêm một lần nữa nào. Thêm một lần nữa đi. Lớn lên. Qua một năm mới lại đến, chúc mọi người chân ấm và đẹp đêm.
có dồi dào trong ví nhiều tiền thêm vui Tết sum vầy cùng gia đình ở cạnh bên. Một câu lời chúc đơn giản đến mọi nhà. Hôm nay sắp tivi tủ lạnh và điều hòa. Có bánh trưng dưa hấu hạt dưa và ngũ quả. Cả xôi thì chịu kho khắp nhà trồng đủ hoa. Ông bà cha mẹ không già thì trẻ mãi. Con trẻ trong nhà vung lời và không cãi. Chén lanh chén chú chén rượu hay chén chè. Và sau đây là lời chúc đến homie và bạn bè. Lời chúc xinh đẹp đến chị em hot girl. Mặt thân ngực nở còn là đất chắc trắng hơn. Ngày này cũng tiền đồ Prada, LV, Gucci, Dolce Gabbana. Năm mới phát tài, phát lộc, phát tư, phát tình. Chúc các FA tìm thấy nơi của mình. Chúc các dân chơi mua sắm thêm siêu xe lượn phố Sài Gòn người nhà phố trong người nghe nè. Chúc các cô bạn gái cũng năm mới phát tài. Có bạn trai mới đi du lịch lai tai. Chúc các stoner ở đây say high, đàn nhạc xinh cười ở đây say high. Đêm family, lời chúc Tết đến homie, happy new year. Cánh tay của tất cả mọi người đâu rồi ạ? Hai tay lên cao và chúng ta chỉ còn 10 phút nữa thôi. Chúng ta chỉ còn 2 phút nữa thôi. Vì vậy đề nghị